Chào mừng các bạn đến với Góc Tâm lý, kênh chia sẻ những kiến thức thú vị về tâm lý học để ứng dụng vào cuộc sống. Bạn có từng gặp những trường hợp như thế này hay chưa? Chẳng hạn, bạn tham gia cuộc thi thể thao, bạn thấy đối thủ chơi rất giỏi hoặc có thể hình vượt trội hơn. Bạn ngầm dự đoán mình không thể thắng họ và rồi kết quả bạn thất bại đúng như dự đoán. Hoặc bạn có bài kiểm tra, tuy muốn điểm cao nhưng tự thấy học lực hiện tại đang kém nên đoán rằng kết quả chỉ ở mức trung bình và rồi kết quả bài kiểm tra đúng ở mức trung bình như dự đoán của bạn. Hoặc trước buổi phỏng vấn, bạn thấy bằng cấp, kinh nghiệm của mình yếu kém nên nghĩ rằng cuộc phỏng vấn sẽ không đạt kết quả tốt và rồi kết quả đáng buồn giống y như bạn dự đoán. Bạn có nghĩ rằng khả năng tiên đoán của mình rất giỏi hoặc khả năng đánh giá rất đúng thực tế hay không? Sự thực không đơn giản như vậy. Trong video này, Góc Tâm lý sẽ giới thiệu về hiện tượng lời tiên tri tự hoàn thành. Sau khi xem video, bạn sẽ hiểu tại sao những phán đoán của bạn lại thành sự thật theo cách không mong muốn như vậy nhé. Khái niệm. Trong tâm lý học có một khái niệm là lời tiên tri tự ứng nghiệm. Tiếng Anh là self-fulfilling prophecy. Đây là hiện tượng suy nghĩ, dự đoán của một người trở thành sự thật do chính họ đã thay đổi hành vi theo hướng của dự đoán, cho dù họ muốn hay không. Nói cách khác, khi chúng ta tin rằng một sự việc nào đó sẽ xảy ra, chúng ta vô tình hành động theo cách khiến điều đó trở thành sự thật. Ví dụ, một học sinh tin rằng sức học của mình không thể đạt điểm cao trong bài kiểm tra nên lo lắng, thiếu tự tin khi ôn bài hoặc không ôn những kiến thức khó. Kết quả là học sinh đó thực sự làm bài thi không tốt và kết quả kém đúng như dự đoán. Hiện tượng lời tiên tri tự ứng nghiệm cho thấy những dự đoán của một người trở thành sự thực không phải vì họ giỏi phán đoán dựa trên quan sát dữ kiện, mà vì tâm lý của họ đã định hướng hành động, khiến họ chấp nhận hành động theo hướng dự đoán hoặc không nỗ lực hành động để thay đổi tình hình. Từ đó dẫn đến kết quả xảy ra như dự đoán, cho dù họ muốn hay không. Đặc biệt, khi một người thấy những biểu hiện bất lợi, khó khăn, họ dự đoán kết quả sẽ tồi tệ và có tâm lý cam chịu, chuẩn bị cho kết quả tệ đó, rồi hành động một cách hời hợt thay vì nỗ lực. Cuối cùng, hiện thực sẽ tồi tệ đúng như dự đoán ban đầu. Trong lòng mỗi người đều mong muốn kết quả tốt đẹp, nhưng khi thấy những biểu hiện tiêu cực, họ lại lo lắng và dự đoán một kết quả xấu thay vì nỗ lực hành động để thay đổi. Từ đó khiến kết quả xấu dễ dàng xảy ra. Phân loại. Về phân loại, có thể phân chia lời tiên tri tự ứng nghiệm theo các loại như sau. Thứ nhất, lời tiên tri tự bản thân áp đặt và lời tiên tri do người khác áp đặt. Lời tiên tri tự áp đặt là dựa trên kỳ vọng của chính bản thân. Những lời tiên tri do người khác áp đặt dựa trên những gì người xung quanh mong đợi. Những áp đặt từ người khác có tác động càng mạnh khi họ là những người có quan hệ thân thiết hoặc có quyền lực như cha mẹ, thầy cô, cấp trên hoặc bạn bè, đồng nghiệp. Ví dụ, một học sinh học lực trung bình có niềm tin rằng khả năng của mình chỉ ở mức như vậy, không thể tốt hơn nên không cố gắng học nhiều hơn. Đó là lời tiên tri tự áp đặt. Bên cạnh đó, khi những người xung quanh như cha mẹ, thầy cô tin rằng học sinh đó không thể giỏi lên được nên không đầu tư thời gian, tiền bạc để kèm cặp, dạy thêm, học thêm hay khuyến khích học tập, thậm chí khuyên những lời tiêu cực như chỉ cần học lấy điểm đủ tốt nghiệp, hoặc học xong mai kia đi vào nhà máy làm là được, hoặc chê bai học sinh đó không làm nên thành tích gì, vân vân. Đó là những lời tiên tri do người khác áp đặt, có ảnh hưởng rất lớn đến học sinh. Thứ hai, lời tiên tri tích cực và tiêu cực. Trường hợp lời tiên tri tích cực, nó còn được gọi với tên gọi hiệu ứng Pygmalion, kỳ vọng hoặc niềm tin tích cực dẫn đến những hành động và kết quả tích cực. Cơ chế hoạt động của nó là khi một người tin rằng mình có khả năng đạt được điều gì đó, ví dụ như thành công trong công việc hay dự án, họ thường có xu hướng hành động tự tin, kiên trì hơn, chủ động tìm kiếm cơ hội và duy trì thái độ tích cực. Những hành động này giúp tăng khả năng thành công, và khi thành công đến, nó củng cố lại niềm tin ban đầu rằng họ có khả năng làm được. Ví dụ, trong giáo dục, nếu giáo viên tin rằng học sinh của mình có năng lực vượt trội, họ sẽ dành cho học sinh sự hỗ trợ đặc biệt, khuyến khích và tạo cơ hội để học sinh phát huy khả năng. Điều này khiến học sinh cảm thấy tự tin, nỗ lực học tập hơn. Cuối cùng kết quả học tập của họ tiến bộ rõ rệt, đúng như kỳ vọng của giáo viên. Trường hợp lời tiên tri tiêu cực, nó còn được gọi với tên hiệu ứng Golem, kỳ vọng hoặc niềm tin tiêu cực dẫn đến kết quả tiêu cực. Về cơ chế hoạt động, nếu ai đó tin rằng họ sẽ thất bại trong một tình huống, họ thường sẽ không đầu tư nhiều thời gian, nỗ lực vào việc chuẩn bị. Sự lo lắng và sợ hãi có thể khiến họ hành động hời hợt, dễ bỏ cuộc hoặc mắc sai lầm, từ đó dẫn đến kết quả không như mong muốn. Khi thất bại, họ lại càng tin rằng mình không có khả năng trong lĩnh vực đó. Điều này tạo ra một vòng lặp tiêu cực. Ví dụ trong mối quan hệ cá nhân, nếu một người tin rằng mối quan hệ của họ không hạnh phúc, họ có thể trở nên thiếu tin tưởng bạn đời, không nỗ lực cải thiện tình cảm. Những xích mích nhỏ có thể khiến họ suy diễn trở nên to tát, vân vân. Những hành vi này có thể khiến mối quan hệ trở nên căng thẳng, lạnh nhạt hơn và dẫn đến chia tay, đúng như dự đoán tiêu cực ban đầu. Nguyên nhân. Về nguyên nhân, chúng ta có thể thấy hiện tượng lời tiên tri tự hoàn thành là do niềm tin, mong đợi có ảnh hưởng đến hành động và hành động sẽ ảnh hưởng đến kết quả thực. Và đặc biệt hơn nữa, kết quả đúng như dự đoán lại càng củng cố thêm niềm tin ban đầu, tạo thành một vòng lặp liên tục.
Nếu bạn nghĩ rằng mọi thứ sẽ diễn ra không như ý muốn, nỗ lực của bản thân có thể ít đi, hoặc bạn cảm thấy không thể xoay chuyển tình thế. Điều đó cũng là khi mong đợi điều tồi tệ nhất, thì điều tồi tệ nhất sẽ đến. Biểu hiện. Liệu bạn có gặp một vài lời tiên tri tự ứng nghiệm ảnh hưởng xấu đến tâm lý và hành vi của bạn không? Có một vài dấu hiệu chính cho thấy bạn có thể đang bị mắc kẹt trong một lời tiên đoán tự ứng nghiệm. Đó là: 1. Thường xuyên đưa ra những dự đoán bi quan về tương lai. 2. Suy ngẫm về những trải nghiệm tồi tệ trong quá khứ. 3. Tập trung chủ yếu vào những tiêu cực trong các tình huống nhất định. 4. Tin rằng những dự đoán tiêu cực của bạn là không thể tránh khỏi, và bạn không thể kiểm soát chúng. Nếu lời tiên tri là những kỳ vọng tích cực, nó có thể truyền cảm hứng, giúp bạn hăng hái, có thêm động lực lao động để đạt được mục tiêu, tăng khả năng thành công. Nhưng khi lời tiên đoán này dựa trên những kỳ vọng tiêu cực, nó có thể kìm hãm bạn và ngăn bạn phát huy hết tiềm năng của mình, luôn trong tâm thế chuẩn bị cho thất bại. Nó rất dễ trở thành sự thật. Sau đây là một số ví dụ bổ sung về lời tiên tri tự hoàn thành. Trong cuộc sống có rất nhiều trường hợp chúng ta đưa ra những dự đoán, hoặc mọi người đưa ra dự đoán và hành động khiến nó trở thành sự thật. Bạn thức dậy thấy trong người uể oải, thấy trời âm u, bạn dự đoán rằng ngày hôm nay sẽ chán nản nhạt nhẽo, thậm chí có điềm chẳng lành. Thế rồi bạn đi làm với tâm trạng buồn bã, không muốn tìm kiếm những điều thú vị. Nếu có sự cố nhỏ xảy ra, bạn cũng coi như điểm xui xẻo, kết cục là bạn có một ngày tồi tệ như dự cảm ban đầu. Những bậc cha mẹ tin rằng con cái của họ sẽ không có năng khiếu học tập, không có cơ hội học cao. Họ dễ nói những điều tiêu cực, lời khuyên học tạm bợ, gây nhụt chí, không đầu tư nhiều vào học tập cho con, khiến con cái mất dần động lực học tập. Nếu con cái không nỗ lực học tập để vượt qua niềm tin coi thường đó, thì chúng dễ đi đến kết quả như cha mẹ định hướng. Lời tiên tri tự ứng nghiệm không chỉ do cá nhân tự áp đặt hay tập thể áp đặt lên cá nhân, mà còn được hình thành theo tâm lý đám đông và tạo nên các xu hướng, hiện tượng trong xã hội. Giả sử, một ngân hàng đang hoạt động bình thường, ngẫu nhiên một ngày có nhiều người đến rút tiền, những khách hàng của ngân hàng thấy vậy trở nên lo lắng, quyết định rút tiền, vô tình hình thành tin đồn rằng ngân hàng đang giảm khả năng thanh khoản và nguy cơ phá sản. Càng nhiều khách đến rút tiền, càng làm cho ngân hàng lâm vào khó khăn, và tin đồn kia vô tình trở thành sự thực. Ví dụ khác, khi có thông tin chuẩn bị xảy ra thiên tai, nhiều người có dự đoán rằng sẽ xảy ra tình trạng khan hiếm một số loại hàng hóa nào đó. Một số người bắt đầu mua sắm hàng hóa để tích trữ. Dần dần nhiều người khác thấy vậy cũng lo lắng và hành động theo xu hướng của đám đông. Điều này khiến tình trạng khan hiếm hàng hóa thực sự diễn ra đúng như. Một ví dụ thực tế về lời tiên tri tự ứng nghiệm là tình trạng thiếu xăng ở California vào đầu những năm 1980. Truyền thông California bắt đầu báo cáo rằng lượng khí đốt đang ở mức thấp và có khả năng xảy ra tình trạng thiếu xăng. Mặc cho thực tế là nguồn cung hiện tại lúc bấy giờ có thể dễ dàng đáp ứng mức nhu cầu hiện tại. Từ những thông tin của giới truyền thông, những người lái xe đã trở nên hoảng loạn và đến trạm xăng để đổ đầy xăng cho xe của họ, và cố gắng dự trữ càng nhiều xăng càng tốt trong bất kỳ vật gì mà họ có thể dùng để trữ xăng. Từ đó dẫn đến tình trạng thiếu hụt xăng thật sự. Như vậy, nếu giới truyền thông chỉ báo cáo sự thật về trữ lượng xăng, không đưa ra dự đoán về tình hình, thì khả năng là các cá nhân sẽ không thay đổi hành vi của họ, và tình trạng thiếu xăng sẽ không bao giờ xảy ra. Trong mối quan hệ tình yêu, một người tự ti, lo sợ sẽ bị từ chối trong các mối quan hệ lãng mạn, sẽ gây ra tâm lý rụt rè, khiến họ hành động khép kín hoặc quá thận trọng, không thể tăng cường giao lưu và nâng cấp mối quan hệ, từ đó có thể đẩy những người bạn đời tiềm năng ra xa. Kết quả là sự từ chối không chỉ là nỗi sợ mà tăng dần khả năng trở thành sự thật. Trong việc quản lý đội nhóm, phân công nhiệm vụ, một người quản lý tin rằng một nhiệm vụ sẽ phù hợp giao cho một số nhân viên nhất định. Chẳng hạn, nhân viên đã có kinh nghiệm, đã được đào tạo, còn nếu giao cho những nhân viên khác, sẽ làm kém hơn. Hành động phân công này khiến cho nhóm nhân viên được giao việc sẽ càng có nhiều cơ hội rèn luyện, tăng thêm năng lực, làm tốt nhiệm vụ, còn những nhân viên khác thì càng thiếu kinh nghiệm và không thể đảm đương nhiệm vụ. Điều này càng củng cố thêm sự thiên vị của người quản lý. Ứng dụng những ví dụ nêu trên có thể gợi ý cho chúng ta nhiều cách để ứng dụng hiện tượng lời tiên tri tự hoàn thành vào đời sống. Chúng ta có thể khai thác niềm tin tích cực và chấn chỉnh lại những niềm tin tiêu cực trước khi quyết định hành động. Ứng dụng chữa bệnh thể chất, ví dụ như hiệu ứng giả dược, hay còn gọi là hiệu ứng placebo. Đôi khi các phương pháp chữa bệnh không có tác động gì đến bệnh nhân, nhưng họ vẫn có những biến đổi thể chất nhờ niềm tin khỏi bệnh qua những viên thuốc giả, phẫu thuật giả, cách thức tư vấn, lời khuyên của bác sĩ, vân vân. Ứng tương tác xã hội như các mối quan hệ tình yêu hôn nhân, như một số ví dụ mình đã nêu ở phần trước. Ứng dụng trong tạo dựng sự tự tin và động lực, như những ví dụ về học tập, thi đấu, phỏng vấn mình đã nêu ở phần trước. Vấn đề định kiến và kỳ thị. Có những người cho rằng một số nhóm người trong xã hội vốn dĩ thấp kém hơn mình, điều đó khiến họ hành xử theo niềm tin của họ. Họ từ chối trao cho đối tượng bị coi thường những cơ hội học hỏi, phát triển và chứng minh điều ngược lại. Vì vậy, muốn xóa bớt đi những kỳ thị xã hội, trước hết, ta cần thay đổi niềm tin về những nhóm người trong xã hội.
Mở rộng. Có lẽ bạn đã từng nghe lời khuyên từ những sách self-help, fake it till you make it, nghĩa là cứ giả vờ tới khi bạn làm được. Đây không hẳn là lời khuyên ảo tưởng hay nhảm nhí, mà nó có cơ sở dựa trên ảnh hưởng của niềm tin đến hành động và kết quả. Vì vậy, nếu lời khuyên, lời động viên nào đó giúp làm việc hăng hái hơn, tích cực hơn, cho dù có vẻ khó hiểu, thì bạn hãy nhớ đến hiện tượng lời tiên tri, tự hoàn thành và ghi nhận lời khuyên ấy nhé. Trong thực tế cuộc sống, chúng ta luôn có những phán đoán về các vấn đề xung quanh. Khi nhìn thấy những biểu hiện tiêu cực trong một tình huống, thật khó để chúng ta đưa ra những phán đoán, niềm tin tích cực làm động lực hành động cho tình huống đó. Thậm chí chúng ta hoặc người xung quanh khi nghe niềm tin tích cực thì có thể cho rằng đó là một sự ảo tưởng. Những khó khăn của tình huống vẫn tồn tại, và những đánh giá tiêu cực sẽ gây áp lực lên niềm tin tích cực của chúng ta. Vậy chúng ta phải làm gì? Theo mình, bên cạnh niềm tin ban đầu, chúng ta cần một kế hoạch, phương pháp cụ thể để hành động nhằm thấy những kết quả nhỏ từng ngày, giúp củng cố thêm niềm tin ban đầu trước khi chúng ta đi đến kết quả cuối cùng. Ví dụ, bạn có tạng người gầy gò, bạn ước mơ có một thân hình nhiều cơ bắp, điều ấy khá khó. Nhưng việc đầu tiên là bạn cần làm là đặt niềm tin rằng bản thân có thể trở nên vạm vỡ, và bạn cần loại ra khỏi đầu những lời chê bai rằng bạn sẽ mãi gầy gò. Bạn có thể tìm kiếm những tấm gương đã thay đổi vóc dáng để làm vững chắc thêm niềm tin của bạn. Tiếp nữa, bạn cần đặt mục tiêu theo lộ trình, tìm phương pháp và bắt đầu thực hiện chế độ ăn uống, tập luyện khoa học. Bạn kiểm tra tiến độ sau những giai đoạn. Từng thành quả nhỏ của sự tiến triển lại càng củng cố thêm niềm tin của bạn hơn. Đó chính là vòng lặp của lời tiên tri tích cực. Tóm lại, lời tiên tri tự ứng nghiệm là khi kỳ vọng về tương lai tác động đến hành động của mọi người, khiến những kỳ vọng đó có nhiều khả năng trở thành sự thật hơn. Kỳ vọng hay lời dự đoán có thể là tích cực hoặc tiêu cực, có thể đến từ chính bản thân mỗi người hoặc từ những người xung quanh họ. Khái niệm về lời tiên tri tự ứng nghiệm này làm nổi bật mối quan hệ mạnh mẽ giữa kỳ vọng và kết quả. Hiểu cách chúng hoạt động có thể giúp một người xác định được niềm tin của chính họ đã ảnh hưởng đến cuộc sống của họ như thế nào, để từ đó vận dụng vào những vấn đề của cuộc sống như giáo dục, chăm sóc sức khỏe, mối quan hệ, phát triển bản thân, vân vân. Chúc các bạn luôn làm chủ được niềm tin và hành vi của mình. Cảm ơn bạn đã xem video của Góc Tâm Lý. Nếu bạn thấy video này hữu ích và muốn tìm hiểu thêm, hãy nhấn đăng ký kênh để khám phá thêm nhiều điều thú vị nhé.